Hello cả nhà, em lên một con đồng hồ Sensor Last Weather của Đức nha cả nhà. Hàng còn zin nguyên con ha, còn rất là đẹp luôn. Con này thì size đo ngang là 50 nha cả nhà, đo ngang 50 ha. Đây, nhiều chức năng lắm nha cả nhà. Này có đo nhiệt độ ha, này có đo thời tiết nè, có nắng có mây. Này, cái này là đo mực nước biển nha cả nhà. Này là áp suất khí quyển nha. Này cái này là phương hướng nha cả nhà, la bàn á. West là phương Tây. South là phương Nam nè. S là phương Đông nha. Đông Tây ngược nhau nha. Rồi. Này rất là đẹp nha, này độ la bàn. Rất là nhiều chức năng ha. Còn cái này thì báo thức, bấm giờ thể thao, giờ đếm ngược, giờ song song. Hàng rất là đẹp nha cả nhà, nhiều chức năng nha. Con này em để cái nhà 550 thôi nha, bao ship cả nhà mình luôn. Rất là nhiều chức năng ha, dây rất là đẹp nha cả nhà. Last Weather của Đức nha, rất là đẹp luôn. Ủa gì có gì đâu không vậy? Rồi, mời cả nhà nha.